cái sai cái lấy đi đây là bài gì à cái bị bài này nhà bao nhiêu mà sai cái lấy đi nó bây giờ bài gì à nhà mà đã nhìn đôi à cái này nhà mà sắc à đã bị nhà đi chơi bài xí này nè con ta đeo vào đi con ta xí áo ta xí tha xí này phía bên lâu già trái này mà lên phía bên lâu già vào phía bên mà lên con ta này mà lên mà lên đâu đi ra đây mà không gì thì làm mà lênไปเลยเดี๋ยวใส่แกเช่าโซนนี่แหละเอามาเล่นเลยที่เราเข้าที่กันนะเอามาเล่นเลยที่เราเพี้ยเราจะเอามาเล่นปาร์ตี้กันนี่แหละฮะมาเล่นที่อะไรเดี๋ยววันได้ก็บอกมาเพี้ยเราจะเอามาเล่นเพี้ยเราจะมาเล่นคนได้ใส่แกเช่าโซนนี่นะไปที่ไหน